Chào mừng bạn đã quay trở lại. Trong video này, chúng ta sẽ nói về cách tính đạo hàm để bạn triển khai gradient descent cho hồi quy logistics. Những điểm chính sẽ là những gì bạn cần triển khai. Đó là các phương trình quan trọng bạn cần để triển khai gradient descent cho hồi quy logistics. Nhưng trong video này, tôi muốn thực hiện phép tính này bằng cách sử dụng đồ thị tính toán. Tôi phải thừa nhận, sử dụng đồ thị tính toán hơi quá mức cần thiết để tính đạo hàm gradient descent cho hồi quy logistics. Nhưng tôi muốn bắt đầu giải thích mọi thứ theo cách này để bạn làm quen với những ý tưởng này, để hy vọng nó sẽ có ý nghĩa hơn một chút khi chúng ta nói về mạng Nernst hoàn chỉnh. Vì vậy, hãy đi sâu vào gradient descent cho hồi quy logistics. Để tóm tắt lại, chúng ta đã thiết lập hồi quy logistics như sau. Dự đoán của bạn, y mũ, được định nghĩa như sau, trong đó Z là như vậy. Và nếu chúng ta chỉ tập trung vào một ví dụ, thì hàm mất mát đối với một ví dụ đó được định nghĩa như sau. Trong đó A là đầu ra của hồi quy logistics và Y là nhãn thực tế. Vì vậy, hãy viết điều này ra dưới dạng một đồ thị tính toán. Và đối với ví dụ này, giả sử chúng ta chỉ có hai đặc trưng x1 và x2. Vì vậy, để tính Z, chúng ta sẽ cần nhập W1, W2 và B ngoài các giá trị đặc trưng x1 và x2. Vì vậy, những thứ này trong một đồ thị tính toán được sử dụng để tính Z, đó là W1 nhân x1 cộng W2 nhân x2 cộng B. Vẽ một hộp hình chữ nhật xung quanh đó, và sau đó chúng ta tính y mũ hoặc A bằng sigma của Z. Đó là bước tiếp theo trong đồ thị tính toán. Và cuối cùng, chúng ta tính LA, Y, và tôi sẽ không sao chép lại công thức. Vì vậy, trong hồi quy logistics, những gì chúng ta muốn làm là sửa đổi các tham số W và B để giảm thiểu hàm mất mát này. Chúng ta đã mô tả các bước chuyển về phía trước về cách bạn thực sự tính toán hàm mất mát trên một mẫu huấn luyện đơn lẻ. Bây giờ, hãy nói về cách bạn có thể đi ngược lại để tính các đạo hàm. Đây là một phiên bản đã được dọn dẹp của sơ đồ. Bởi vì những gì chúng ta muốn làm là tính đạo hàm liên quan đến hàm mất mát này. Điều đầu tiên chúng ta muốn làm, có thể đi ngược lại, là tính đạo hàm của hàm mất mát này đối với biến A này. Và trong code, bạn chỉ cần sử dụng ra để biểu thị biến này. Và hóa ra, nếu bạn đã quen với giải tích, bạn có thể chỉ ra rằng điều này kết thúc bằng âm y trên A cộng 1 trừ y trên 1 trừ A. Và cách bạn làm điều đó là bạn lấy công thức cho hàm mất mát. Và nếu bạn đã quen với giải tích, bạn có thể tính đạo hàm đối với biến A viết thường, và bạn nhận được công thức này. Nhưng nếu bạn không quen với giải tích, đừng lo lắng về điều đó. Chúng tôi sẽ cung cấp các công thức đạo hàm bạn cần trong suốt khóa học này. Vì vậy, nếu bạn là một chuyên gia về giải tích, tôi khuyến khích bạn tra cứu công thức cho hàm mất mát từ slide trước và thử lấy đạo hàm đối với A bằng giải tích. Nhưng nếu bạn không biết đủ giải tích để làm điều đó, đừng lo lắng về điều đó. Bây giờ, sau khi tính toán đại lượng này hoặc DA, đạo hàm của biến đầu ra cuối cùng của bạn đối với A, sau đó bạn có thể đi ngược lại. Và hóa ra, bạn có thể chỉ ra DZ. Đây là tên biến code Python. Đây sẽ là đạo hàm của hàm mất mát đối với Z hoặc đối với L. Bạn có thể thực sự viết hàm mất mát bao gồm A và Y một cách rõ ràng như các tham số hoặc không. Cả hai loại ký hiệu đều có thể chấp nhận được. Chúng ta có thể chỉ ra rằng điều này bằng A trừ Y, chỉ một vài nhận xét dành cho những bạn là chuyên gia về giải tích. Nếu bạn không phải là chuyên gia về giải tích, đừng lo lắng về điều đó. Nhưng hóa ra, dl trên dz này có thể được biểu diễn dưới dạng dl trên da nhân da, dz, và hóa ra da, dz, hóa ra là a nhân 1 trừ a, và dl, da, chúng ta đã tính ra trước đó ở đây. Và vì vậy, nếu bạn lấy hai đại lượng này, bạn biết đấy, dl, da là số hạng này, cùng với da, dz là số hạng này, và chỉ cần lấy hai thứ này, và nhân chúng,
Bạn có thể thấy rằng phương trình đơn giản hóa thành A trừ Y. Vì vậy, đó là cách bạn tính ra nó, và đây thực sự là quy tắc chuỗi mà tôi đã nhắc đến trước đây. Được rồi. Vì vậy hãy thoải mái thực hiện phép tính đó cho chính mình nếu bạn am hiểu về giải tích. Nhưng nếu bạn không, tất cả những gì bạn cần biết là bạn có thể tính dz bằng A trừ Y. Và tôi đã thực hiện phép tính đó cho bạn rồi. Và sau đó, bước cuối cùng trong lan truyền ngược là quay lại tính toán mức độ bạn cần thay đổi W và B. Vì vậy, cụ thể, bạn có thể chỉ ra rằng đạo hàm đối với W1 và trong code chúng ta sẽ gọi đây là dW1 rằng điều này bằng x1 nhân dz. Và tương tự, dW2 là mức độ bạn muốn thay đổi W2 là x2 nhân dz và B, xin lỗi, dB bằng dz. Vì vậy, nếu bạn muốn thực hiện gradient descent đối với chỉ một ví dụ này, những gì bạn sẽ làm là như sau. Bạn sẽ sử dụng công thức này để tính dz, và sau đó sử dụng các công thức này để tính dW1, dW2 và dB, và sau đó bạn thực hiện các cập nhật này. W1 được cập nhật thành W1 trừ đi tốc độ học alpha nhân dW1, W2 được cập nhật tương tự và B được đặt là B trừ đi tốc độ học nhân dB. Và vì vậy đây sẽ là một bước của gradient descent đối với một ví dụ duy nhất. Vì vậy, bạn đã thấy cách tính đạo hàm và triển khai gradient descent cho hồi quy logistic đối với một mẫu huấn luyện duy nhất. Nhưng để huấn luyện mô hình hồi quy logistic của bạn, bạn không chỉ có một mẫu huấn luyện, bạn có toàn bộ tập huấn luyện gồm M mẫu huấn luyện. Vì vậy, trong video tiếp theo, hãy xem cách bạn có thể áp dụng những ý tưởng này và áp dụng chúng để học không chỉ từ một